Chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chạm 2.5D trên phần mềm Arcam 9.1. Phần mềm sử dụng để thiết kế phôi chạm khắc mình sẽ dùng bằng SketchUp. Để nhanh vào phần chạm khắc, mình sẽ lướt qua phần thiết kế tạo phôi. Các bạn khi tạo phôi, các bạn nhớ khai phần kích thước phôi của mình. Ở đây kích thước của mình là 141 và 260. Độ dày, độ sâu thành phẩm của phôi khi mình xuất sang Arcam thì tự động phần mềm Arcam nó sẽ đo được, biết được kích thước, độ dày của phôi. Tuy nhiên thì để mình tìm được phôi, làm phôi sớm cho nhanh để mà chạm khắc thì các bạn có thể đo bằng từ khi thiết kế. Thì hiện tại là ở đây mình đo được phôi để chạy được cái sản phẩm này sẽ là 45mm. Các bạn một điều nhớ lưu ý nữa là vì mình chạm khắc từ máy CNC một đầu, mình chạm khắc là 2.5D, cho nên những cái chi tiết mà có cái độ âm sâu ở dưới móc sâu vào thì máy trục đứng của mình sẽ không lòn xuống được. Thì khi sản phẩm chạy rồi thì phải dùng bằng thủ công, bằng cho thợ đục sâu móc vào để cho những chiếc lá nho này nó có độ sinh động thêm. Tại vì máy CNC sẽ được máy chạm CNC của mình sẽ chạy theo chiều từ trên xuống, nên những cái chi tiết lòn ở dưới máy sẽ không thể nào thực hiện được. Xong, đây là một phôi, một sản phẩm mà các bạn tạo ra và các bạn muốn chạm khắc trên một khối gỗ hoặc là một khối vật liệu gì đó. Các bạn lưu ý rằng độ sâu cạn của phôi từ mặt phôi cho xuống vị trí thấp nhất chỗ chạm khắc thì sẽ mặc định do mình thiết kế, máy sẽ không can thiệp vào được. Các bạn sẽ lưu ý về giúp mình những cái chi tiết như độ sâu cạn. Những cái chi tiết này độ sâu cạn là do file mình thiết kế. Sau khi các bạn đã tạo được một sản phẩm theo đúng ý của mình thì các bạn mình tới công đoạn thứ hai nữa là mình sẽ xuất sang file để Arcam đọc được. Mình sẽ vào file, mình vào export, vào 3D model, mình sẽ chọn đuôi xuất file, sẽ chọn là đuôi 3ds. Ở trong đây, trong SketchUp khi export ra sẽ có nhiều đuôi, nhưng mà Arcam thì nó sẽ dễ nhận bằng đuôi 3ds. Mình sẽ chọn đuôi 3ds. Giờ các bạn đặt tên là mình ghi là chạm phôi 2.5 2.5D chạm phôi 2.5D. xong export. Các bạn lưu đâu thì sẽ nhớ vào cái vị trí mình lưu nhé. Ok, xong
Chúng ta bắt đầu mở Arcam 9.1 lên. Đây và giao diện của Arcam 9.1. Và ta vào new. Ta sẽ nhập kích thước của foil vào. Các bạn lưu ý là chiều nên để chiều dài của foil theo trục Y sẽ là 260, chiều ngang sẽ là 140 là trục chiều X. Rồi các bạn bấm OK. Độ phân giải có thể các bạn tăng lên hay giảm gì, nhưng mà nói chung là để ở khoảng này. OK. Sau khi đã tạo xong kích thước vị trí đặt foil thì mình sẽ vào file, mình import cái sản phẩm mà mình đã thiết kế. Ở đây là mặc định những cái đuôi Arcam có thể đọc được. Đây, và đây đã có đuôi 3ds. Đây, mình chạm foil 2.5D 3ds đây, mình sẽ mở ra. Foil mình hiện tại foil mình nó đặt ra đã xuất hiện nhưng không đúng vào cái vị trí của góc tọa độ. Mình chọn góc tọa độ nằm ngay góc, đưa trục X về 0, mình sẽ bấm apply. Các bạn sẽ thấy foil thiết kế của mình đã nhảy đúng vào cái vị trí mà mình đã set trước với phần mềm rồi. Thì bắt đầu các bạn sẽ chọn path. Mình lưu ý với các bạn rằng khi foil đưa vào cái vị trí này thì vị trí thấp nhất của foil sẽ là 0, thì số hiện bên này nó sẽ là đang hiện tại độ cao của sản phẩm của mình sẽ là 45.490 mm. Mặc định từ phần mềm nó sẽ đọc được. Và bắt đầu bây giờ mình sẽ dán thì các bạn sẽ nhìn thấy vấn đề là khi đã đồng ý dán vào thì lúc đó sản phẩm khi hoàn thiện chạy xong nó sẽ là như vậy. Nó sẽ có cái hướng như vậy, có nghĩa là chiếc lá nó sẽ bị đặt ở dưới. Như khi nãy mình có nói với các bạn là những cái chi tiết nếu muốn cho sinh động hơn thì các bạn mình phải dùng đục để mà mình đục móc xuống dưới đây cho để chiếc lá nho nó có cái độ sâu hút hơn. Khi chạm thì với Arcam thì mình sẽ qua chế độ chạm. Ở chế độ chạm thì các bạn có thể hai bước thứ nhất sẽ dùng là phá. Mình sẽ vào Z level routing. Đây là bước phá của phá foil. Thì mình sẽ nhấp vào, máy nó sẽ đọc được độ dày foil của mình sẽ là 45 3.61. Mình lưu ý các bạn nên nếu muốn để sản phẩm cho đẹp, đủ tròn, không bị thiếu chi tiết thì nếu mà máy khai báo 45 thì các bạn nên lấy foil là 47, độ dày 47, thì khi các chi tiết chạm khắc nó sẽ phù hợp hơn, nó sẽ không bị thiếu. Gần như tất cả đều mặc định hết. Mình sẽ chọn dao. Thường dao phá thì các bạn sẽ chọn từ dao 3 ly. Dao 3 ly để cho nó phá những cái khối lớn trước. Một lần xuống mình sẽ nên chọn xuống để dao phá, mình chọn nên xuống 2 ly thôi. Tại vì nếu mà thường điêu khắc chạm khắc trên những cái dạng sản phẩm như vậy thì đa số là sẽ chạm trên gỗ cứng, cho nên độ sâu, độ xuống mỗi lần mình nên 2 ly. OK. Đây. Chọn vật liệu. Độ dày của vật liệu thì mặc định máy sẽ đầu cảm nhận được. Máy nó khai báo với mình, nó cho mình yêu cầu mình độ dày là nên là 48. OK. Đây, hiện tại nó tạo ra được, máy cho mình biết được một cái khối foil của mình sẽ là độ dày như kích thước đây.
độ dày là sẽ là 48. Cái chi tiết này các bạn không quan tâm. Chi tiết phần cuối cùng là các bạn sẽ đặt vào tên. Có thể là mình sẽ đặt tên là phá 2.5 D, bấm no. Đây là công đoạn máy đã xuất qua được. Đây là lệnh chạy khi đường giao phá nó sẽ chạy, nó phá phôi. Mình sẽ đóng. Đây, lệnh giao phá mình đã xuất hiện trên đây. Tiếp tục mình sau khi đỡ phá phôi xong, các bạn phải đổi dao bằng dao tinh. Dao tinh đây là cái bước làm chạy dao tinh, sẽ là bước chạy thành phẩm của sản phẩm điêu khắc của mình. Thì các bạn chọn vào đây Margin Relief, nhấp vào. Toàn bộ đây là một chi tiết. Đây là vì sản phẩm của mình đây là một sản phẩm chạm khắc, chọn hết chi tiết, chọn hết cả vùng chi tiết. Nếu các bạn có chạm khắc 2D 2.5D trên một cái phôi mà cần phải khoanh vùng thì bạn sẽ chọn vào đây. Có nghĩa là máy nó sẽ khoanh vùng, mình chỉ cần mình chạm khắc thôi thì các bạn sẽ chọn vào đây. Toàn bộ các điều mặc định hết, chỉ chọn lại là bước thứ hai là chọn dao. Đây là dao chạy hoàn thiện tinh của sản phẩm, mình sẽ chọn vô dòng vào đây. Tùy theo các bạn, nếu các bạn muốn độ mướt, độ đẹp hơn thì các bạn sẽ chọn dao nhọn hơn nữa, đầu nhọn hơn nữa. Có thể là mình chọn ở cái dao này. Để mỗi lần mình xuống một lần mình xuống 5 ly thì nhiều quá. Nhưng mà nếu để cho đây là công đoạn mô phỏng thì mình sẽ để là một lần mình xuống, thực chất thì chỉ nên xuống 1 ly thôi. Dạ ok, xong. Và mình vật liệu cũng vẫn để y nguyên, không thay đổi, mặc định theo phôi đã phá. Lệnh bây giờ mình sẽ chọn đặt là lệnh chạy tinh 2.5D. Và đây các bạn nhìn thấy lệnh máy đã bắt đầu chạy tinh lại, chạy lại sau cái bước giao phá. Vậy xong, bây giờ mình sẽ qua bước mô phỏng. Cái phần giao phá thì mình sẽ không cần mô phỏng. Nếu các bạn thích thì các bạn có thể nhấp vào giao phá, các bạn nhấp vào đây Simulate Toolpath. Nhưng mà thường thì mình để nhanh thì mình sẽ chọn dao tinh, mình cho mô phỏng chạy dao tinh thôi. Đây, vào Simulate Toolpath, nhắm đây và bắt đầu mình cho chạy. Các bạn thấy dao tinh đã bắt đầu chạy. Thì dao tinh thường nó chạy thì nó sẽ bỏ qua cái công đoạn phá, cho nên khi các bạn đừng có thấy bất ngờ là khi dao tinh đã xuống sâu hơn, nó không phải chạy từ trên nữa. Tại vì khi mình mô phỏng này là mình đã bỏ qua cái quá trình nó mô phỏng của chạy dao phá. Thì các bạn sẽ nghĩ rằng nếu mà dao tinh xuống sâu quá như vậy thì sợ gãy mũi, nhưng thực sự là nếu mà khi mình đã chạy dao phá trước rồi thì cái phôi nằm phía trên nó đã bị phá rồi, cho nên dao tinh sẽ sâu xuống như vậy là không sao. Mình nhấp dao để như vậy để cho nhanh qua cái
quá trình mô phỏng. Để thiết kế 2.5D theo dạng điêu khắc thì chúng ta có thể thiết kế bằng nhiều phần mềm. Các bạn có thể thiết kế trên 3D Max, trên SketchUp, trên Arcam, AlphaCam, nói chung là nhiều những phần mềm 3D thì mình những cái dạng phôi chạm 2.5D không mang tính chất phức tạp quá thì đa số các phần mềm 3D đều làm được. Hôm nay mình dùng SketchUp để tạo ra cái phôi 2.5D để mà chạy trên máy CNC một trục một đầu, thì để cho những bạn làm SketchUp thấy được SketchUp vẫn làm để chạm khắc tốt. Đó, các bạn thấy có nghĩa là khi máy sẽ đi theo hướng như vậy. Mình lưu ý là khi các bạn đưa phôi vào chạy cái này thì các bạn nhớ để ý cái áo dao, những cái đầu, những cái đầu của semi dao, kẹp dao nó có bị cọ vào cái phôi, cái sản phẩm của mình không nha. Cái này chắc phải dùng dao có độ sâu, độ dài khoảng 6 phân. Thường máy CNC một đầu, phần mềm Arcam nó sẽ xác định cái đỉnh khi các bạn đưa phôi vào. Khi các bạn định đưa phôi vào, khi xét cái tọa độ không của cái phôi đối với máy thì mình sẽ nên đưa cái mũi dao vào sâu hơn cái bề mặt phôi khoảng cỡ 2 ly. Thì như vậy mình đã từng mình chạy như vậy thì mình sẽ thấy rằng là sản phẩm khi chạy ra là nó thể hiện được hết tất cả các chi tiết mà mình đã thiết kế. Còn nếu mà các bạn đưa cái đỉnh dao khi mà các bạn set thì vừa tiếp xúc với lại cái mặt phẳng của vật liệu, mặt phẳng của phôi, thì có khi các chi tiết nó không ra hết. Đây là những cái chi tiết này, do máy CNC một đầu nó chỉ đi từ trên xuống, nên để cho sinh động hơn thì mình có thể dùng, sau khi sản phẩm nó chạy xong thì mình có thể dùng đục, can thiệp thủ công vào để cho cái lá nho nó có độ sâu. Các bạn thấy không? Máy đang mô phỏng cái cách chạy của mũi CNC. Về cái độ mịn này thì nếu khi
các bạn dùng file thiết kế các bạn vẽ mướt chứ. Bạn chọn cái độ smooth cho nó mịn hơn thì khi máy nó chạy, cái bước dịch chuyển dao nó sẽ làm cho cái trái cầu nó sẽ mịn hơn. Nhưng mà theo mình thì không cần làm như vậy. Nếu các bạn để cho mịn như vậy thì khi máy chạy, cái độ chạy nó mịn đẹp nhưng mà chạy sản phẩm sẽ ra rất là lâu. Nên để bước đi như bước dao như vậy là phù hợp. Rồi sau đó khi cái công đoạn làm nguội thì sẽ làm nguội thủ công. Những chi tiết này thì nếu mà nguội thủ công thì cũng nhanh thôi, không lâu. Tại vì khi mà hoàn thiện sản phẩm thì lúc nào cũng phải qua cái công đoạn phun lót, chà nhám phun lót để hoàn thiện. Nếu sắp tới đây mình sẽ làm một số cái file chạm khắc và mình sẽ mô phỏng về đổ keo resin, đổ keo trong resin. Có thể mình lắp thêm đèn led resin và mình tạo màu trong resin để đổ lên những cái khối gỗ chạy CNC 2.5D để tạo những cái sản phẩm nghệ thuật. Các bạn nào có đam mê thì có thể theo dõi. Nói chung nếu mà chạy điêu khắc này thì thời gian nó chạy sẽ lâu. Một cái file kích thước như vậy thì chạy chắc khoảng, mình nghĩ là vừa phá phôi và vừa chạy hoàn thiện chắc cũng phải thời gian khoảng cỡ, nếu các bạn chạy tăng tốc độ hết cỡ của máy thì chắc cũng phải cỡ 2 tiếng mới ra được hoàn thiện cái sản phẩm này. Sắp tới mình sẽ làm một vài sản phẩm và mình sẽ quay clip sản phẩm chạy trên máy CNC, chạy trên sản phẩm thực. Mình sẽ những cái sản phẩm mang tính chất chi tiết nhiều hơn, như hoa lá tây. Rồi đây, tới đây là xong cái sản phẩm của mình đã thiết kế, đã cần. Acam nó sẽ không mô phỏng cái phần dư còn lại của phôi của mình. Phần đỉnh cao nhất, điểm cao nhất của phôi và cái điểm hoàn thiện sau khi máy chạm, đó là cái phần do mình thiết kế. Khoảng cách này là khoảng cách không thay đổi được. Còn về cái độ mỏng của phôi, nếu bạn lấy cái phôi mỏng hơn, có nghĩa là cái độ thừa lại của phôi ở thấp đây, thì có thể bạn sẽ dùng mũi, khi set mũi dao bạn sẽ set thấp xuống. Xong video mình hướng dẫn về chạm khắc 2.5D
bằng Arcam 9.1. Phần mềm thiết kế là SketchUp của mình đã xong. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi.